Tôi với em gái tranh quyền thừa kế cả đời. Đến lúc chết mới biết cả hai đều là giả. Còn cô em họ bé nhỏ chúng tôi cưng chiều, mới là con ruột nhà này. Gia đình này lợi dụng chúng tôi sống sung túc. Rồi một mồi lửa tiễn tôi với em đi. Mở mắt lần nữa, tôi và em tái sinh, quay về ngày em họ hãm hại chúng tôi. Giờ đây em tôi, Cố Đình Đình, đang nổi giận vì bị ai đó mách thầy. Mà kẻ mách lẻo, chính là em họ Sa Liễu Như Yên. Có phải mày nói với thầy không? Tao trốn học đi đánh giải. Đồ con người này, để tao xem mày giả vờ nữa không? Cố Đình Đình giơ tay ra, muốn tát tôi, nhưng giây sau, cả hai chúng tôi đều sững sờ, khoảnh khắc nhìn nhau chằm chằm. Chúng tôi nhận ra cả hai đều tái sinh, thấy tay cô ấy giơ lên mà mãi không hạ xuống. Liễu Như Yên hoảng, ôi trời, giờ biết làm sao đây? Bị đánh sẽ ảnh hưởng điểm đánh giá tổng hợp. Tao thật ghen với chị Tiểu Giao. Mai lại có tiết mục múa, được cộng điểm năng khiếu. Chẳng phải lại đè bẹp chị Đình Đình sao? Mắt Cố Đình Đình sắc như dao. Tát một phát thẳng tay. Giây sau cả nhà im phăng phắc. Trên mặt Liễu Như Yên hiện rõ dấu 5 ngón tay. Tôi suýt bật cười thành tiếng. Cố Đình Đình, mày điên rồi à? Mày dám đánh nó? Con ruột bị đánh. Mẹ hét lên lao tới đầu tiên. Bà xót xa nhìn dấu tay trên mặt Liễu Như Yên. Mắt lập tức rưng rưng. Bà cũng tức giận rút dây lưng, bắt Cố Đình Đình quỳ xin lỗi. Thì sao? Nó dám khiêu khích tao trước mặt thì phải chịu hậu quả. Một đứa ở nhờ nhà mình mà dám thách thức tao. Tao bực mà không dạy dỗ được à? Liễu Như Yên ôm mặt đỏ sưng, mắt ánh lên như chứa độc. Nhưng mẹ đột nhiên bình tĩnh lại. Bà Ngân, bà đang định dạy Cố Đình Đình, nặn ra nụ cười gượng trên mặt. Đình Đình, mẹ biết. Chắc hôm nay con không vui. Thôi thế này, nghe nói giải lần này con được 3 vạn tiền thưởng. Sắp sinh nhật Như Yên 18 tuổi rồi. Con mua cái vòng tay nó thích từ lâu đi. Coi như xin lỗi nhé. Mày không thấy thẹn với lương tâm sao? Kiếp trước, đúng ngày sinh nhật Liễu Như Yên, Cố Đình Đình đột nhiên bất tỉnh, không đứng đi được nữa, chỉ nằm nhà. Lúc đó tôi cũng tiều tụy vì trầm cảm. Cửa đóng then cài, ai ngờ hôm đó là ngày chết của tôi và Cố Đình Đình. Lúc này tôi lạnh lùng lên tiếng, tôi nhớ Cố Đình Đình đánh 8 mũi phong bế. Mới lên sân đấu, sao không lấy tiền mời bác sĩ chăm sóc cô ấy? Ôi, phí tiền làm gì chứ? Đình Đình từ nhỏ đã khỏe như trâu. Lần này chắc cũng chẳng sao. Mẹ cười hi hi nói, liếc tôi một cái sắc lẹm. Tôi cũng chỉ tò mò thôi. Tiểu Giao hôm nay lên sân khấu diễn, mà hôm qua Đình Đình bị tố cáo, cả trường phê bình. Có phải trùng hợp quá không? Nhưng họ không ngờ, Cố Đình Đình vốn như nước với lửa với tôi, lại hừ lạnh một tiếng. Tao không nghĩ là Cố Giao làm. Nó muốn gì có nấy, không cần dùng thủ đoạn bẩn thỉu hại tao. Tiền này tao thà vứt còn hơn đưa Liễu Như Yên. Mẹ, nếu mẹ thương Liễu Như Yên thế, sao không tự kiếm tiền mua vòng cho nó? Bao năm mẹ có đi làm ngày nào đâu. Giờ vừa hay vào nhà máy vặn ốc, kiếm thêm một mớ. Trước mắt ba mẹ sững sờ, cô ấy đùng đùng đóng sầm cửa bỏ đi. Chiều đến, Liễu Như Yên cười tươi, ôm 2 cốc trà sữa tới lớp tìm tôi. Chị Tiểu Giao, tối nay chị đại diện trường biểu diễn múa. Em sẽ tới cổ vũ chị nhé. Lần này chị họ nổi tiếng to rồi. Cả trường sẽ đến xem. Chị sắp thành hoa khôi mới. Nhìn vẻ phấn khích nhảy nhót của nó, giống hệt em ruột thân thiết với tôi. Nhưng chỉ mình tôi biết, dưới gương mặt thiên thần này, ẩn giấu trái tim độc ác ra sao. Quả nhiên không ngoài dự đoán, Liễu Như Yên lộ nành vuốt. Soái ca Dạ Phong cũng tới nhé. Chị họ, sao không tỏ tình luôn với anh ấy? Trong cảnh này, anh ấy chắc chắn xúc động đồng ý ngay. Thanh xuân chỉ có một lần, chuyện khác là nhỏ nhặt. Phải nắm bắt người mình thích chứ. Tôi thầm mến Dạ Phong, cả trường đều biết. Nhưng anh ta đã sớm qua lại với Liễu Như Yên.
Và đây là bẫy của Liễu Như Yên và Dạ Phong để nhục nhã tôi trước đám đông. Cái bẫy này, Như Yên, sao tôi thấy Dạ Phong thích em nhỉ? Tôi thấy mấy lần anh ta qua lớp em tìm em. Mọi người biết anh ta có tật sạch sẽ. Nhưng nghe đâu, anh ta còn để em ngồi sau xe đạp đưa về. Như Yên, hai người yêu nhau rồi à? Liễu Như Yên mặt cứng lại, nhưng nhanh chóng lấy lại vẻ tự nhiên, cười với tôi. Thôi không giấu nữa, chị họ, thật ra Dạ Phong tìm em là để nói về chuyện của chị. Anh ấy thầm thích chị lâu rồi, chỉ là thấy chị quá rực rỡ, nên tự ti trong lòng, nên tìm em nhờ nghĩ cách. Chị họ, hai người là đôi trời định. Em mê quá đi. Tôi cười. Được, đến lúc tỏ tình, em nhớ cổ vũ chị nhé. Liễu Như Yên phấn khởi gật đầu lia lịa. Tiết cuối giờ nghỉ, tôi vừa lấy nước về. Cố Đình Đình mặt căng thẳng chặn tôi lại. Tôi thấy lo lắng hiện rõ giữa đôi mày cô ấy. Cười bảo, đừng lo, tao không ngu mà tỏ tình với thằng khốn Dạ Phong nữa. Kiếp trước cũng vậy, tao mù mắt, đi thích cái thứ đó. Nhưng mặt Cố Đình Đình chẳng chút giãn ra. Liễu Như Yên có đưa mày 2 cốc trà sữa không? Mày uống chưa? Chưa, sao thế? Mày muốn uống à? Thứ đó không uống được. Giọng Cố Đình Đình đột nhiên nặng thêm mấy phần. Kiếp trước ba mẹ cứ đưa trà sữa cho tao, khiến cơ thể tao ngày càng tệ, càng khó nhắc nổi vợt. Đến đêm cuối cùng hai đứa gặp nạn, tao chẳng còn chút sức nào để chạy. Trưa nay tao đi viện kiểm tra rồi. Trong đó có thuốc làm tan cơ. Mày mà uống, phải tiêm thuốc, người lên sân khấu sẽ là mày. Lời Cố Đình Đình như sét đánh ngang tai. Tôi thật sự đánh giá thấp độ trơ trẽn của nhà này. Tan học, tôi vội chạy tới hội trường tập luyện. Từ xa một đoạn, tôi liếc mắt thấy Dạ Phong trắng bật giữa đám đông. Nhưng lần này, tôi không đỏ mặt chạy tới chào hắn nữa, mà mắt thẳng lướt qua hắn. Nhưng khi tôi đi qua, cảm giác người phía sau dừng bước. Cố Giao, tôi lịch sự hỏi lại, có gì không? Mày hẳn nhíu chặt hơn. Tôi lời nói nhảm với hắn. Quay người định đi. Dạ Phong gần như bản năng gọi tôi lại. Nghe nói tối nay mày diễn. Thầy nói trong lớp tao hồi tiết. Mọi người bảo sẽ đi xem. Tôi gật đầu, chẳng định nói gì. Dạ Phong hơi lúng túng liếm môi. Mày chuẩn bị xong chưa? Ừ, thì mày cố lên. Không biết hôm nay Dạ Phong bị sao. Khi tôi tưởng hết chuyện để nói, hắn lại buột miệng thêm một câu. Mày là diễn viên chắc có đặc quyền nhỉ? Có chỗ nào đẹp đẹp giữ giúp tao với bạn cùng phòng không? Tao có thằng bạn thích xem biểu diễn lắm. Đây đúng là lần đầu hai kiếp Dạ Phong nói với tôi nhiều thế này. Trước đây thường là tôi chủ động bắt chuyện. Chưa được mấy câu là hắn khó chịu bảo tôi im. Giờ tôi im lặng nhìn Dạ Phong. Trái lại, thằng nhóc này lảng mắt trước. Không có đặc quyền. Tôi đi đây. Nói xong, tôi sải bước đi thẳng, chẳng ngoảnh lại. Chẳng mấy chốc, buổi diễn chính thức bắt đầu. Dưới khán đài chật kín thầy cô và bạn học. Ai nấy rực rỡ chói mắt làm mê mẩn. Khi tôi biểu diễn xong, dưới khán đài vang lên tiếng hò reo như sóng vỡ. Nhiều bạn đứng hẳn lên ghế hét to. Cố Giao là nữ thần của tao, nhật ký tương lai của ngôi sao giải trí. Vợ yêu, anh yêu em. Tôi muốn công khai. Tiên nữ hạ phàm. Có bạn gái thế này, giảm thọ 10 năm cũng đáng. Thầy cô lãnh đạo vừa rời đi. Tôi bị đám bạn ùa lên vây kín đòi chụp ảnh. Tránh ra nào. Đây là chị họ ruột của tao. Liễu Như Yên gào to, dùng sức chen qua đám đông, cầm bó hoa tới trước mặt tôi. Nó cười hì hì đưa hoa cho tôi. Nhưng nụ cười không chạm tới mắt. Chị họ tôi tối nay có hành động lớn nhé. Mấy thằng nhóc thối các mày, chị ấy chẳng thèm. Tránh xa chút. Cút hết đi. Tôi biết nó cố tình kéo thù hận cho tôi. Ngay khi mọi người sắp tỏ vẻ bực bội, nó bất ngờ hét to, chị tôi tối nay sẽ tỏ tình với người trong mộng. Mọi người cổ vũ chị ấy chút được không? Xung quanh dần im lặng. Dạ Phong và bạn cùng phòng cũng bước tới. Ánh mắt hắn dừng trên người tôi, như chờ đợi gì đó. Liễu Như Yên thấy vậy, huých khửu tay vào tôi.
Thì thào gần như với tôi, chị họ. Chị đợi gì nữa? Dạ Phong đang nhìn bên kia kìa. Vừa nãy chị bị bao thằng vây quanh. Anh ấy chắc tức lắm. Chị không qua dỗ anh ấy đi. Xung quanh bắt đầu rộ lên tiếng bàn tán. Vẫn là soái ca có sức hút, khiến Cố Giao mê mẩn thế này. Cố Giao thích Dạ Phong là bí mật ai cũng biết. Chắc cô ấy vui lắm khi Dạ Phong tới xem. Đáng tiếc Dạ Phong chẳng thích cô ấy. Thì ra nữ thần cũng có ngày thành kẻ si tình. Nhưng giây sau, giữa vô số ánh mắt, tôi ném bó hoa vào người Liễu Như Yên. Mặt lạnh tanh lên tiếng, tỏ tình. Với ai? Sao tôi không biết?